Chào anh em thợ máy và các bạn. Hôm nay tôi hướng dẫn cho anh em và các bạn nào mà chưa va vào cái trường hợp này ở trên chiếc xe Jim các bạn nhé. Đó là khi mỗi lần ấn đề lên là nó cứ kêu loạc xoạc và đề nó không bám các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ ấn đề chiếc xe này lên để cho các bạn cùng nghe các bạn nhé. Đấy nha các bạn nhá. Cứ mỗi lần ấn đề lên nó cứ kêu loạc xoạc như vậy. Quay gần một tí nữa. Đấy nha, như vậy là quá rõ rồi anh em nhá. Bây giờ tôi bắt đầu tháo một số phụ kiện ra để xử lý cái chiếc xe này các bạn nhá. Mời các bạn chú ý theo dõi này. Để tháo được cái khu vực xử lý thôi các bạn tháo lớp điện ra các bạn nhé. Lần này kêu nó liên quan khu lớp điện này, nó không liên quan đến côn các bạn nhé. Khi mà các bạn tháo ra các bạn phải đối ra đơn giản, có trường hợp xe nó bị mắc tần số các bạn nhé. Giúp mấy bắt đầu. Đấy nha, các bạn gài lên đây làm cho dễ làm các bạn nhé. Bây giờ tôi lại quay vào đây và tôi sẽ ấn đề cho các bạn xem một lần nữa nha. Bắt đầu. Quay gần. Xuống một tí. Đấy nhỉ. Bỏ cái đầu ra xem nào. Rồi, ok rồi. Đây nhá các bạn nhé. Các bạn tháo cái khu vực bên đề này ra. Nó quay phanh này các bạn nhé. Sau đó các bạn bắn cái vô lăng này ra các bạn nhé. Các bạn phải bắn vô lăng này ra bởi vì đề liên quan đến cái vô lăng này. Các bạn xử lý cái bệnh này các bạn phải có thiết bị, phải có đồ nhé, phải có van vô lăng ra được. Không có van các bạn không ra đâu. Đây nha các bạn nha. Đề nó kêu như vậy là nó ở cái bát đề này anh em nhá. Đây, bát này, đề này, đề đi đề lại lâu năm nó bị rỗng, nó bị rỗng bi. Cho nên là chúng ta phải tháo ra xử lý, nếu xử lý không được thì chúng ta phải thay cái bát đề ngoài nhá. Mà các bạn để ý này, đây bi tôi tháo ra bi nó rơi ra luôn đây. Đấy nha, bi đề đây nhá. Bát này nó rỗng quá rồi, tháo ra cái bi rơi ra luôn này. Đấy, này nhìn này. Đấy, thấy chưa? Rũ rơi ra hết rồi. Đấy, bây giờ bi là rũ hết ra rồi các bạn nhé. Bây giờ cái phương pháp xử lý đầu tiên là các bạn tháo cái bát đề này ra trước đã để xem các bạn nhé. Ui, bát đề này nằm quá vui rồi, nó xoáy không ra rồi. Nha các bạn nhé, cái bát đề này là nó lâu quá rồi, bình thường là phải dùng vít nóng thì nó mới ra được. Đây tôi lấy thuốc vít xoáy nó cũng đã ra rồi các bạn nhé. Đây nha các bạn nha, cái bát đề tôi tháo ra như thế này, tôi kiểm tra. Thì đây là bi của nó các bạn nhé. Bì méo hết rồi, bát giống rồi, nõm hết rồi bì. Đây bi nó bị hỏng, bị lõm và bát đề này cũng bị rỗng rồi các bạn nhé. Kết luận là cái bát đề này nó bị rỗng rồi các bạn nhé, không giữ lại được đâu. Các bạn có thay bi vào cũng không dùng được, nó bị hỏng mất rồi.
nó kêu là phát ra từ những cái viên bi ở trong bát đề này, nó không bám được vào đây. Nó quay vào đây đi, đây nó bám vào cái mép trên này của đĩa đề các bạn nhé. Đề nó loạt xoạc nó kêu là cái bi đề nó lăn qua đây, cái bát đề nó bị rỗng cho nên là bi nó bị lỏng, nó bám vào đây không chặt, nó sinh ra đĩa quay độc đĩa không. Còn cái này là không chạy được các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ thay cái mới vào đây. Đây là bát đề mới nhé các bạn nhé. Đây tất cả đây là bộ mới các bạn nhé, có bộ bi luôn. Đây nhé các bạn nhé. Này các bạn nhìn bi có luôn này, được chưa? Đúng luôn, và chúng ta chỉ lắp vào thôi. Đây nó có một cái miếng mót các bạn nhé, miếng mót các bạn để cho vào đấy. Các bạn đặt đúng tầm chuẩn đây là cái chốt giữ. Và các bạn chú ý đây nó cái chốt. Đây, lắp vào đây các bạn nhé. Sau đó thì các bạn đang nó vào rồi các bạn dùng tô đắng dùng nước đắng các bạn nhé. Các bạn nhé. Sau khi đã siết thì các bạn dùng bằng lực một tô đắng thì là chắc được các bạn nhé. Sau khi đã đóng xong 3 con vít này, các bạn bỏ cái này ra. Trước khi các bạn đóng thì các bạn đừng bỏ cái nhựa này ra. Các bạn đóng bi nó sẽ rơi xuống, các bạn nhặt. Các bạn lại phải nhặt xếp lại, rất là mất việc các bạn nha. Đây, thay bát đề mới vào. Và bây giờ tôi sẽ lắp lên xe và tôi sẽ để thử để xem cái xe này nó có hết bệnh không các bạn nha. Bây giờ tôi sẽ lắp cái bát đề này, lắp cái vô lăng này vào. Xin lỗi các bạn, lắp cái vô lăng này vào thử trước các bạn nhé. Lắp vô lăng này các bạn chú ý cái ngạnh, cái cá ở vô lăng. Các bạn lắp vào thì các bạn thử như thế này nhé các bạn nhé. Các bạn xoay như thế này. Các bạn bắn xong các bạn kiểm tra luôn. Đấy, rất chi là ok rồi nhá. Bây giờ tôi sẽ lắp cái phanh vào và thử các bạn nhé. Lắp cái phanh vào để thử xem chất lượng nó như thế nào các bạn nhé. Xem cái bệnh con xe này nó có hết không. Sau khi đã xử lý xong cái bát đề thì bây giờ chúng tôi lắp lốc vào các bạn nhé. Lắp lốc vào để thử các bạn, cho các bạn xem luôn kết quả nó như thế nào các bạn nhé. Luôn. Sau khi thay xong các bạn nhớ siết 4 con lốc máy vào nhé. Rồi các bạn đi lại thử, nếu không thì nó sẽ vô tăng mất các bạn nhé. Điện nó văng nó hỏng mất điện. Các bạn siết vào như bình thường. Sau khi đã lắp xong thì bây giờ tôi sẽ đề cho lổ thử xem kết quả nó ra làm sao các bạn nha. Như vậy vừa rồi tôi hướng dẫn anh em xử lý cái bệnh đề bị kêu và bị vả trên chiếc xe Dream này các bạn nhé. Bạn nào mà còn chưa hiểu thì hãy bình luận bên dưới các bạn nhé. Chúng tôi sẽ trả lời cho các bạn mỗi khi rảnh rỗi. Còn bây giờ chúng tôi kết thúc video và hẹn gặp lại các bạn ở clip sau các bạn nhé.